Một tên trộm chuyên nghiệp nhanh chóng mở khóa cửa xe bằng một chiếc công cụ đặc biệt. Sau khi vào trong xe, hắn sử dụng 2 thanh kim loại để cậy và lấy trộm màn hình điều khiển. Tuy nhiên, như vậy vẫn chưa đủ. Hắn tiếp tục lục lọi ngăn đựng đồ và bảng điều khiển trung tâm, nhưng không tìm thấy gì. Tức giận, hắn tiểu tiện lên xe rồi chuẩn bị rời đi. Nhưng đúng lúc đó, cửa xe không thể mở được. Hắn thử cậy cửa bằng nhiều cách nhưng đều vô ích. Sau đó, hắn cố mở các cửa còn lại, nhưng tất cả đều không mở được. Người đàn ông bắt đầu hoảng loạn, bởi nếu không rời khỏi đây sớm, hắn có thể bị phát hiện bất cứ lúc nào. Hắn thử đập kính phía sau xe, nhưng không có tác dụng gì. Hắn leo lên giữa xe, thử tháo cửa hoặc mở cửa sổ, nhưng dù cố gắng thế nào, mọi nỗ lực đều vô ích. Quá tức giận, hắn liên tục nhấn nút khởi động và đập mạnh vào vô lăng. Ngay lúc đó, một người đi đường băng qua xe. Hắn lập tức cúi xuống trốn. Sau khi người đi đường rời đi, hắn lấy công cụ từ phía sau xe và bắt đầu đập mạnh vào kính. Nhưng kỳ lạ thay, kính vẫn không hề vỡ, thậm chí không để lại một vết xước. Sau vài phút, hắn kiệt sức. Hắn biết cứ tiếp tục như vậy không phải là cách. Vì vậy, hắn tháo tay nắm cửa và cố gắng tháo các bộ phận bên ngoài. Hắn không rõ chuyện gì đã xảy ra với cửa xe, chỉ biết đưa tay vào thử. Trong lúc kéo mạnh cơ cấu bên trong, hắn vô tình làm tay bị thương. Hắn đành dùng công cụ để cố mở cửa. Nhưng ngay cả cửa xe cũng rất kiên cố, bế tắc. Hắn quyết định lấy súng ra bắn vào kính trước, rồi hắn trốn xuống ghế sau. Nhưng viên đạn bật lại và bắn trúng đùi hắn. Hắn đau đớn nhìn lên kính và nhận ra đó là kính chống đạn. Không có gì lạ khi hắn không thể phá vỡ nó. Hắn tháo áo ra và băng bó vết thương trên đùi. Khi đang hoang mang không biết làm gì tiếp, hắn bất ngờ nhìn thấy một người phụ nữ. Hắn nhìn về phía cô ấy, nhận ra cô dường như không thấy mình. Hắn hét to cầu cứu, nhưng dù đập mạnh vào kính, cô ấy vẫn không nghe thấy gì. Trong tuyệt vọng, anh ta nghĩ đến việc dùng điện thoại để cầu cứu. Anh lập tức gọi điện cho vợ, nhưng khi cuộc gọi vừa kết nối, chưa kịp nói gì thì anh ta chỉ có thể vừa băng bó vết thương, vừa chịu đựng cơn đau để ngủ. Đến sáng hôm sau, anh cảm thấy rất khát, nhưng trong xe không còn một giọt nước. Anh thấy trên cửa sổ có hơi nước, vậy nên anh bắt đầu liếm nó. Anh biết rằng nếu cứ như thế này, sớm muộn cũng chết vì khát. Vì vậy anh tiếp tục cố gắng mở cửa xe. Không lâu sau, bỗng nhiên trong xe vang lên tiếng chuông điện thoại, màn hình cũng sáng lên. Anh đứng dậy và nhấn nút trả lời. Xin chào. Xin chào, xin chào, xin chào. Tôi là bác sĩ Indrik Ferrari. Đây là xe của tôi. Xin chào. Xin chào, rất tốt. Tôi là chủ sở hữu chiếc xe bán tải này. Cuộc đời tôi đã bị cướp đi 28 năm trước. Và bây giờ thêm 25 năm nữa. Không, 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 không. Tất cả các cửa của chiếc xe đều được bọc thép. Kính xe cũng là kính chống đạn. Kính chắn gió cũng thế. Kính bảo vệ, rất bền chắc. Ngay cả kính chắn gió trước cũng được gia cố. Chủ xe nói, tôi đã bị ung thư giai đoạn cuối, chỉ còn sống được vài tháng. Tôi chẳng còn gì để mất. Nếu anh có thể trả lời được câu hỏi của tôi sẽ để anh đi. Sau khi cuộc gọi kết thúc, hệ thống điều hòa trong xe được bật. Người đàn ông nghĩ rằng chủ xe đã đổi ý, nhưng không ngờ điều hòa bị vặn lên tối đa. Dù anh ta xoay nút điều chỉnh thế nào cũng vô ích. Nhiệt độ được đặt ở mức thấp nhất. Khí lạnh tuôn ra khiến anh ta run rẩy không ngừng. Anh ta đành cởi băng vết thương ở chân để mặc lại áo. Sau đó xé một mảnh vải từ quần để cuốn vết thương. Tiếp theo, anh dùng chân bịt lỗ thông khí điều hòa phía trước, rồi dùng miếng vải lấp kín các khe hở giữa. Trong xe lạnh không chịu nổi, anh ta đắp chiếc khăn lên người để giữ ấm. Lúc này, môi anh đã tái nhợt vì lạnh. Khi anh gần như không thể chịu đựng được nữa, điều hòa bất ngờ bị tắt. Đồng thời, chuông điện thoại vang lên. Người đàn ông nhanh chóng đắp lại khăn và trả lời cuộc gọi. Bạn của mẹ tôi. Ông ta nói mọi thứ chỉ là một trò đùa lớn. Và sau đó mọi thứ bắt đầu diễn ra. Đó là chồng tôi. Không, tôi đã sai. Bạn không hiểu, bạn cần phải mua một miếng thịt bò. Sau khi điện thoại tắt, người đàn ông bất ngờ nhìn thấy một chiếc xe cảnh sát chạy chậm qua, sau đó một cảnh sát bước xuống, đi vòng quanh chiếc xe. Anh ta dán một giấy phạt lên kính xe. Người đàn ông cố gắng hét lên cầu cứu và đập cửa hết sức, nhưng từ bên ngoài không ai nghe thấy gì, thậm chí cũng không nhìn thấy anh ta bên trong. Một lúc sau, điện thoại lại đổ chuông. Chủ xe yêu cầu thông tin cá nhân của anh ta và nói nếu anh ngoan ngoãn hợp tác sẽ được cấp nước uống. Quả nhiên, sau khi anh ta trả lời câu hỏi, nước từ bồn chứa trong xe được rút ra. Mặc dù nước rất khó uống, nhưng ít nhất cũng đủ để duy trì sự sống. Đến ngày thứ 3, người đàn ông xem hướng dẫn sử dụng xe, tìm cách trốn thoát. Lúc này, anh đã 3 ngày không ăn gì, vô cùng đói. Anh xé một tờ giấy, vò thành một quả bóng nhỏ và nhét vào miệng để tạm thời đánh lừa cảm giác đói. Sau đó, anh tháo vỏ hộp cảnh báo ra, dùng nó để đựng chất lỏng từ cơ thể mình. Anh cắn răng uống để duy trì sự sống. Do mùi vị quá kinh khủng, anh phải bịt mũi để uống. Trong lúc anh đang chịu đựng, bên ngoài xuất hiện một tên trộm, định phá cửa xe. Người đàn ông nghĩ rằng mình sắp được cứu, nhưng chẳng bao lâu, tên trộm bị người đi đường bắt gặp và đuổi đi. Dưới sự bao vây của hàng xóm, tên trộm bị bắt tại chỗ. Một số người chửi rủa, số khác đánh đập, có người còn đá hắn không thương tiếc.
Người đàn ông nhìn tất cả mọi thứ trước mắt, cảm giác như đang nhìn vào gương. Anh không biết nên thương hại tên trộm hay thương hại chính mình. Có lẽ tất cả những gì anh đang trải qua là quả báo. Không lâu sau, tên trộm bị cảnh sát đưa đi, còn anh vẫn cô độc trong xe, nhìn ra con phố đông đúc bên ngoài, như thể hai thế giới khác nhau. Tới buổi tối, chuông điện thoại reo lên, nhưng lần này người đàn ông không nhấc máy. Anh ta cầm một miếng bánh nhỏ trong xe, chuẩn bị ăn thì lại ngừng lại. Cuối cùng đặt nó xuống. Sau đó, bên ngoài xe xuất hiện một cặp đôi đang thân mật với nhau. Lúc này, người đàn ông tiều tụy đến mức không còn tâm trí để quan sát. Đến ngày thứ tư, chuông điện thoại lại reo. Người đàn ông nhấc máy, chủ xe, để ngăn anh chết vì nóng, nói rằng dưới tấm thảm xe có một miếng bánh. Người đàn ông tìm thấy miếng bánh, rồi ăn ngấu nghiến như hổ đói. Khi anh ta yêu cầu nước, điện thoại lại bị cúp. Mấy ngày qua, người đàn ông nhìn người ngoài xe qua lại, ghi nhớ thói quen hàng ngày của họ. Khi hồi phục được chút sức, anh ta lại tiếp tục tìm cách phá cửa xe. Cuối cùng, với sự nỗ lực không ngừng, cửa xe mở ra một khe nhỏ. Anh ta hét ra ngoài kêu cứu, nhưng vì quá yếu, giọng nói chỉ còn là tiếng thì thầm yếu ớt, người bên ngoài không nghe thấy gì. Sau đó, điện thoại lại reo. Người đàn ông từng ăn trộm và giết người, nhiều lần phá hoại cuộc sống của người khác. Chủ xe không có ý định để anh ta thoát ra. Đến đêm, người đàn ông thả tự do cho con chuột nhỏ, như một việc tốt cuối cùng anh ta làm. Sau đó, anh ta cố thử khởi động xe, vì anh không còn cách nào để trốn thoát. Thật bất ngờ, sau nhiều lần thử, xe bắt đầu khởi động. Người đàn ông cuối cùng cũng thấy được hy vọng. Anh ta cố gắng gài số, và xe bắt đầu di chuyển. Nhưng khi anh muốn chuyển số, xe lại bị kẹt. Bất kể anh cố gắng thế nào, xe không nhúc nhích. Dù cố gắng, xe vẫn không nhúc nhích. Không làm thì thôi, đã làm thì phải tới cùng. Người đàn ông thắt dây an toàn, rồi đạp chân ga đến tận cùng. Chiếc xe lao nhanh về phía trước, đâm vào một cột điện. Anh ta dùng chân đạp bật cửa, rồi bò ra ngoài. Sau đó, anh ta lê bước tới một cửa hàng tiện lợi, lấy một chai nước và tiện tay lấy thêm 2 chiếc hamburger. Không ngoái đầu lại, anh ta ngồi xuống bàn ăn. Khi đang ăn ngấu nghiến, một nhân viên lớn tuổi bước tới và yêu cầu thanh toán. Người đàn ông lờ đi, không để ý đến đối phương. Bảo vệ ngay lập tức bắt giữ anh ta và tra hỏi. Thì ra tất cả chỉ là một giấc mơ. Khi tỉnh lại, anh ta vẫn đang bị mắc kẹt trong xe. Anh ta tuyệt vọng, thay vì chờ chết, tốt hơn là tự kết liễu mình. Đang chuẩn bị nổ súng, viên đạn bất ngờ bị kẹt. Lúc này, chủ xe cuối cùng cũng xuất hiện. Đó là một ông lão ngoài 60 tuổi. Ông lấy ra một bình xịt khử mùi, xịt vào trong xe, vì trong xe đã bốc mùi kinh khủng. Ông lão bước vào xe, lấy khẩu súng từ tay người đàn ông và đặt nó sang một bên, rồi ông châm một điếu thuốc, và thậm chí còn lịch sự đưa cho anh ta một điếu, nhưng ông không có ý định tha cho anh ta. Lúc này, điện thoại của ông lão reo lên, ông nhấc máy nghe. Trong một giây, người đàn ông tưởng mình đã thoát, nhưng ngay giây sau, anh ta lập tức tranh thủ chạy ra khỏi xe và bắn súng lên trời cầu cứu. Không ngờ, ông lão từ phía sau đuổi theo và cản lại. Viên đạn chỉ sượt qua mặt anh ta. Ông lão cố kéo anh ta lại xe. Đúng lúc đó, một nữ cảnh sát tuần tra đi ngang qua. Ông lão rút súng ra cảnh cáo. Người đàn ông hét lớn cầu cứu, nhưng ông lão tiếp tục dùng súng đe dọa. Hai bên giằng co suốt 2 tiếng. Khu vực này nhanh chóng bị truyền thông và cảnh sát bao vây. Ông lão vẫn giữ thái độ bình tĩnh. Ông nói mình là nạn nhân, thậm chí còn cáo buộc người đàn ông này không chỉ là kẻ giết người mà còn ăn cắp xe của ông. Cảnh sát không còn cách nào khác, đành mời một nhà đàm phán đã nghỉ hưu tới. Ông hỏi ông lão có yêu cầu gì. Ông lão liệt kê một loạt vấn đề bất ổn của xã hội hiện nay và cho rằng chính phủ không thực hiện biện pháp nào. Nhà đàm phán yêu cầu ông lão tha cho người đàn ông trước mặt, cho giới trẻ một cơ hội. Nhưng lúc này, công chúng lại đứng về phía ông lão, vì họ cũng chịu đựng sự bất công của xã hội. Thậm chí họ còn yêu cầu giết người đàn ông này. Nhà đàm phán nói rằng dù ông có giết anh ta, thì xã hội cũng sẽ không thay đổi. Sau đó, ông kiên nhẫn kể một câu chuyện về chính cuộc đời mình. Cuối cùng, ông lão bị thuyết phục, thả người đàn ông ra. Sau đó, ông ngồi lại trong xe và đặt một thiết bị trên nóc xe. Nhà đàm phán nhận ra đó là một quả bom, vội vàng yêu cầu mọi người lùi lại. Ngay sau đó, chiếc xe phát nổ. Mặc dù ông lão đã chết, nhưng ngọn lửa từ vụ nổ đã đánh thức trái tim của mọi người. Thực ra, ban đầu ông lão định cùng chết với kẻ trộm xe, nhưng kế hoạch không như dự tính, và lời của nhà đàm phán đã khiến ông nhận ra rằng dù có giết người đàn ông trước mặt cũng không thể thay đổi được xã hội. Vì thế, ông quyết định hy sinh bản thân mình. Quả thật, không lâu sau đó, sự việc này đã gây chấn động cả nước. Chính phủ bắt đầu quan tâm đến vấn đề bất ổn xã hội một cách nghiêm túc. Nếu bạn phải lựa chọn, bạn có ủng hộ hành động của ông lão trong bộ phim không?